về chúc Tết năm thịnh an gia, phú quý vinh quang, cuộc sống ấm no gia đình hạnh phúc. Đầu năm xin chúc thể thao nước nhà sẽ mãi vang nga bài ca chiến thắng, gặp nhiều may mắn, không ngại gian nan, ý chí hiên ngang làm nên lịch sử. Riêng bóng đá nữ luôn giữ nét duyên, tổ quốc thiên nhiên chờ ta mở hội, chiến công vang dội bốn biển năm châu, bất cứ nơi đâu Việt Nam vô địch. Nghe dễ nghe dễ nghe về chúc Tết. Yeah.